Câu hỏi của bạn Tuấn Minh: em đang dùng Canon Crop muốn lên full frame, nhưng giờ em là học sinh thì nên chọn combo nào ạ? Với cái việc mà bạn đang dùng dòng Canon và đang một dòng từ dòng crop lên full frame thì không biết là bạn muốn lên thẳng full frame của Canon luôn để tận dụng lại một vài hệ ống kính bạn đang sử dụng, hay là bạn đang muốn lên full frame của dòng khác. Đặc biệt thì nếu bạn đang là học sinh sinh viên mà cái điều kiện nói chung là mình không rick kit cho lắm ấy, thì mà để lên full frame thì thực sự nó cũng là một cái con đường tương đối là đau khổ. Bởi vì như các bạn đã biết ở đây thì cái máy full frame thì đương nhiên là nó sẽ thường, nếu mà cùng công nghệ thì nó sẽ đắt hơn một chiếc máy crop khá là nhiều. Thì chúng ta sẽ phải lùi công nghệ, chúng ta phải mua một vài đời máy full frame cổ hơn một chút để giá thành nó rẻ hơn. Nhưng như các bạn đã biết, một chiếc máy crop và một vài chiếc ống kính, thì một chiếc thân máy crop thì chúng ta có thể chi tới 70% tiền, và một chiếc ống kính, một vài chiếc ống kính crop thì chúng ta chỉ cần chi từ 10 cho đến 30% tổng số tiền chúng mình có. Nhưng mà với một chiếc máy ảnh full frame thì ngoài một cái chiếc gọi là ống kính gọi là viên ngọc trai đen của tất cả các hãng là ống kính 50 1.8 lắp trên full frame, thì hầu hết là chúng ta sẽ phải đầu tư khá nhiều tiền cho chiếc ống kính full frame. Bởi vì máy ảnh full frame chơi nó không chỉ là nó đắt ở cái thân máy, mà nó đắt ở những phụ kiện đi kèm, nó đắt ở những hệ ống kính đi kèm. Chính vì thế với học sinh sinh viên thì mình khuyên là anh em phải cân nhắc khá là kỹ cho cái việc mình đầu tư cho bao nhiêu phần trăm cho thân máy full frame, bao nhiêu phần trăm cho phụ kiện và bao nhiêu phần trăm cho ống kính. Một vài gợi ý nhỏ gọi là full frame giá rẻ hợp lý ở thời điểm hiện tại, ví dụ như đến từ Canon, chúng ta đều có là một chiếc máy khá cổ một xíu, đó là Canon 5D2. Canon 5D2 ở thời điểm hiện tại thì anh em chọn thì chú ý là nên chọn những chiếc máy đời cái máy bản thân cái máy nó mới mới một chút, bởi vì 5D2 nó ra đời khá là lâu rồi. Như trên tay mình đây, một chiếc 5D2 gọi là hàng khá đẹp, nhưng mà cái lút nước nó cũng hơi hơi mờ rồi. Ở máy thì có hiện tượng bóng đít, cũng bắt đầu có hiện tượng chày, và những chiếc máy này thì bây giờ là khá là rẻ, quanh quanh từ mức khoảng tầm 5,5 triệu cho đến khoảng mức 8 triệu là cho hàng khá. Còn những chiếc máy siêu đẹp nhập ship từ Nhật về mà nó còn rất rất đẹp thì nó có thể lên tới 9 hoặc 10 triệu cho một chiếc thân máy 5D2. Ngoài ra thì chúng ta có thể có những cái đời cao cấp hơn 5D2 đến từ Canon, nó như là 5D3 hoặc 6D. 5D3, 6D thì bây giờ phân khúc giá nó cũng trải dài cực kỳ nhiều, bởi vì tùy cái độ đẹp của ngoại hình cũng như là cái chất lượng bên trong. Thì bây giờ có những chiếc 6D thì bây giờ cũng dưới 10 triệu hàng rất là nát, hoặc có những chiếc 5D3 bây giờ dưới 10 triệu hàng rất là nát. Nhưng mà những chiếc 6D đẹp thì bây giờ loanh quanh từ 13 cho đến 15, 16 triệu. Những chiếc 5D3 đẹp thì loanh quanh 20 triệu, có những chiếc rất đẹp nó còn trên cả 20 triệu. Tức là cái phân khúc giá của cái dòng full frame cổ cổ một chút như này thì bây giờ nó trải khá là dài, nên dẫn đến một cái ma trận anh em lựa chọn khá là khó. Còn tiếp theo là với các cái hãng full frame khác giá rẻ, chúng ta có là D700, D600, D610 nếu bạn quan tâm tới ly công. Các bạn có thể quan tâm tới Sony thì thực ra nó cũng hơi khó một xíu cho full frame, bởi vì A7 Mark 1 bây giờ rất rất cũ rồi. Có thể 5D2 nó cũ hơn A7, nhưng mà A7 cái độ bền nó không thể trâu bò những dòng DSLR vỏ bằng hợp kim như thế này được. Thì chúng ta chỉ còn có một lựa chọn nó full frame, đó là A7 thường, A7 Mark 2, A7R2, A7S2 thì nó không phù hợp cho chụp ảnh lắm. Đấy, còn lại về Fuji thì không có full frame. Chính vì thế thì với những cái lựa chọn như thế thì mình thấy khá là khó. Còn để mà nếu mà bạn có phần kinh phí nó nhỉnh hơn một chút thì có hai mẫu máy mà mình cực kỳ gợi ý cho anh em ở cái thời điểm hiện tại đến từ Canon, đó chính là EOS RP hoặc là EOS 6D2. Thì loanh quanh cái thân máy bây giờ trên 20 triệu. Thì anh em cân đối là khoảng 2x triệu nhé, không anh em để tưởng là 20 mấy triệu thì nó cũng khó mình có thể lựa chọn được một chiếc máy siêu đẹp. Còn chiếc máy mà khá khá thì nó cũng chỉ loanh quanh 20 triệu thôi. Còn bên ly công thì chúng ta sẽ có một vài dòng nó nhỉnh hơn 20 triệu nhiều một tí, nên là các cái dòng ly công mirrorless, như là ví dụ như các dòng Z5, Z6, hoặc là chúng ta sẽ có một số chiếc máy cũng khá đình đám như là D810 và D750 đến từ full frame họ nhà ly công. Đó, còn về Sony thì đương nhiên rồi, A7 Mark 2, A7R2 là những cái lựa chọn tốt của dòng mirrorless đến từ Sony. Như mình kể ra như thế thì nó cũng khá là nhiều, trải dài rất là nhiều phân khúc, loanh quanh từ 10 triệu thân máy xấu xấu cho đến 20 triệu thân máy đẹp đẹp và tốt tốt. Ngoài ra ống kính thì anh em phải lựa chọn nó cũng phải tầm 5 cho đến 10 triệu nữa. Thì thực sự nhé, mình khuyên bạn, nếu mà bạn thực sự muốn dấn thân vào con đường gọi là mọi con đường đều đến full frame thì mình cố gắng cũng tích kinh phí tốt một xíu để mình không mua một chiếc máy quá cũ. Còn cái điều thứ hai nữa, đó là thực sự đã dấn thân vào con đường full frame thì anh em nhớ không chỉ là chiếc máy mà những phụ kiện, những ống kính đi kèm nó cũng rất rất đắt.
để nó phù hợp và tương thích. Chính vì thế thì mình nghĩ là cái mức kinh phí mà dưới 15 triệu thì thực tế mình cứ tập trung mình chơi crop và sau đó lựa chọn những chiếc ống tốt, thì như thế thì phù hợp hơn. Nên cân đối lại cái mức kinh phí tầm 20 đến 25 triệu thì các bạn hãy nghiên cứu bắt đầu chơi full frame. Như thế thì nó sẽ phù hợp hơn, hợp lý hơn, và con đường chơi của bạn nó nhiều đam mê và sung sướng hơn, thay vì thụt vào một cái hố vôi nó quá sâu nếu mình cứ cố. Còn cái việc bán máy ảnh thì đương nhiên mình luôn muốn bán cho các bạn những chiếc máy tốt nhất, mình luôn muốn bán cho những bạn chiếc máy mà cao tiền một chút, nhưng không phải. Quan trọng là bạn có cái máy đây nó có phù hợp với các bạn hay không. Tức là giống như một cái người ấy, mặc một bộ quần áo, quan trọng nhất là phù hợp và vừa vặn, chứ không phải là to một tí để thêm một ít vải, hay là hào nhoáng một tí nhưng mình phải mang vác trên vai mình nó quá nặng nề hay là quá căng thẳng. Hãy chơi những thứ gì phù hợp với nhu cầu bản thân, hãy chơi những thứ gì phù hợp với túi tiền, hãy chơi những thứ gì phù hợp với đam mê. Như thế nó sẽ là một cái lựa chọn tốt nhất. Còn mua máy ảnh hãy nhớ đến Kiên Nguyễn và Máy Cũ Hà Nội. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.